Chào mừng các bạn đến với Ngôn Tình Mỗi Ngày, chúc các bạn nghe chuyện vui vẻ. Chồng tôi đột ngột qua đời. Ngay trong tang lễ, người tình đầu của anh, Liễu Mộng, tay ôm bụng bầu, tay cầm di chúc, đường hoàng bước tới, ngang nhiên đòi quyền thừa kế. Con gái tôi thì không cam lòng, khuyên tôi phải cứng rắn, phải tranh đấu đến cùng với Tiểu Tam, không thể để mẹ con cô ta dễ dàng hưởng hết những gì tôi và chồng đã gây dựng suốt bao năm. Thế nhưng, bố mẹ chồng lại lạnh lùng nói với tôi, nhường cho cô ta đi, dù gì đứa bé trong bụng cô ấy cũng là máu mủ nhà họ Lục. Con trai chúng tôi có lỗi, nhưng gia đình này không thể đoạn tuyệt hương hỏa. Tôi im lặng, rồi chậm rãi gật đầu, chấp nhận đề nghị ấy, mặc kệ con gái phản đối dữ dội, dắt con rời khỏi nhà, bay ra nước ngoài định cư. Khi con bé giận dỗi trách tôi sao không giành giật đến cùng, tôi chỉ nhìn nó rồi im lặng, bởi tôi đã có kế hoạch riêng. Đến khi tôi nhận được cuộc gọi quen thuộc ấy, môi tôi cong lên thành nụ cười nhạt, trong lòng chỉ có thỏa mãn. Tang lễ của Lục Hạo Trình diễn ra rất long trọng, người đến dự đông đến nghẹt cả sảnh lớn. Ngoài họ hàng, bạn bè, còn có rất nhiều đối tác và đồng nghiệp của anh. Nhưng khi Liễu Mộng xuất hiện với cái bụng vượt mặt, lại còn đưa ra di chúc của Lục Hạo Trình, sắc mặt mọi người lập tức thay đổi. Những ánh mắt dò xét, những biểu cảm vừa kinh ngạc vừa khó xử bắt đầu xuất hiện, tất cả đều quay sang nhìn tôi, chờ xem tôi sẽ phản ứng thế nào. Liễu Mộng tiến lên một bước, ánh mắt rưng rưng nước mắt, giọng nói mang theo vẻ uất ức. An Nhã Chi, tôi biết tôi và anh Hạo Trình đã phụ lòng chị, nhưng tôi đang mang trong mình giọt máu của anh ấy. Tôi sống là vì đứa bé này. Đây là món quà cuối cùng anh ấy để lại cho mẹ con tôi. Chị không thể tàn nhẫn cướp đi thứ đó, đúng không? Ngay khi lời vừa dứt, con gái tôi, Lục Thiên Di, lập tức đứng bật dậy, tức giận đến mức hai má đỏ bừng, cổ nổi đầy gân xanh. Vì đồ hồ ly tinh không biết xấu hổ, lén lút cặp kè với ba tôi sau lưng mẹ, giờ còn trơ trẽn vác bụng tới tang lễ, dám mở miệng đòi thừa kế. Tôi chưa từng gặp ai mặt dày đến thế. Một câu mắng thẳng mặt khiến bầu không khí nghẹt thở. Thiên Di, con ăn nói kiểu gì vậy? Mẹ không dạy con lễ phép à? Tiếng quát là của mẹ chồng tôi, bà Trần Thiếu Hoa, kèm theo cái liếc đầy giận dữ hướng về phía tôi. Con gái chị ăn nói thế sao? Nội, Thiên Di nhìn bà, giọng run nhưng ánh mắt vẫn kiên định, cô ta phá hoại hạnh phúc của ba mẹ, chen chân vào cuộc hôn nhân của ba mẹ. Nội không bênh mẹ thì thôi, lại còn quay sang mắng mẹ con. Vậy trong mắt nội, chúng con là gì chứ? Con bé không còn là đứa trẻ ngoan ngoãn mọi ngày, lúc này lại như một con chim mẹ giang cánh, chắn trước mặt tôi để bảo vệ. Tôi nhìn con, lòng vừa cảm động lại vừa xót xa đến nhói tim. Lời phản bác của Thiên Di khiến mẹ chồng sững sờ mất một lúc, rồi lập tức nổi trận lôi đình. Phản rồi, phản hết rồi. Con danh con mà cũng dám hỗn xược với người lớn. Nhà này vẫn còn người lớn sống sờ sờ đây, không đến lượt mày lên tiếng. Bà trừng mắt, giọng đầy mỉa mai hướng về tôi. Tôi nói rồi mà, sinh con gái thì vô dụng. Bố chồng tôi cũng hùa theo. Người lớn đang nói chuyện, trẻ con không được chen vào. Không nghe lời thì đừng trách ông đánh cho. Nói xong, ông trừng trừng nhìn Thiên Di như muốn nuốt sống con bé. Sau đó, ánh mắt ông quay lại nhìn Liễu Mộng, rồi dừng lại nơi tôi đang đứng. An Nhã Chi, cô về làm dâu nhà họ Lục đã 13 năm, nhân cách thế nào chúng tôi đều nhìn thấy. Chúng tôi vẫn luôn xem cô là người một nhà. Vậy nên, cũng mong cô có thể nghĩ cho gia đình này một chút. Tôi vẫn giữ vẻ bình tĩnh, giọng không chút cảm xúc. Ý bố là gì ạ? Là, Liễu Mộng nói với chúng tôi rằng đứa bé trong bụng cô ấy là con trai. Bố chồng tôi ngập ngừng một chút rồi tiếp lời. Nhà họ Lục chúng tôi mấy đời chỉ có một con trai, chuyện nối dõi là điều không thể xem nhẹ. Giờ Hạo Trình mất rồi, Liễu Mộng chỉ có một mình, lại đang mang thai. Chúng tôi mong cô có thể nhường quyền thừa kế lại cho mẹ con họ, để họ không phải chịu cảnh khổ sở. Mẹ chồng tôi cũng gật đầu, giọng thản nhiên như thể điều đó là lẽ đương nhiên. Nhường cho cô ta đi, dù gì trong bụng cô ta cũng là cốt nhục nhà chúng tôi. Con trai chúng tôi có lỗi với cô thì cũng đã mất rồi, nhưng gia đình này không thể không có người kế thừa. Ngay lập tức, Thiên Di lên tiếng, chất giọng của con bé mang theo sự tổn thương sâu sắc. Vậy con không phải là máu mủ nhà này sao? Con không phải sao? Trong mắt ông bà, con là cái gì? Đôi mắt con bé đỏ hoe, giọng nói run lên từng nhịp, như cố nén lại nỗi uất ức đang dâng trào. Tôi đã biết từ lâu, bố mẹ chồng chưa bao giờ xem trọng con gái tôi, nhưng không ngờ họ lại có thể thẳng thừng thốt ra những lời phũ phàng như thế, ngay trước mặt đứa trẻ ấy. Thì ra bao năm qua, sự yêu thương họ thể hiện chỉ là một màn kịch. Mẹ chồng tôi chẳng buồn che giấu nữa, giọng sắc như dao. Tôi có bảo nó không phải đâu, nhưng nó là con gái. Con gái thì truyền được cái gì cho dòng họ nhà họ Lục chứ? Bố nó nuôi nó tốt bao nhiêu năm, vậy mà giờ nó lại trở mặt, không biết nghĩ cho cha nó, đúng là thứ con bất hiếu. Bố chồng tôi cũng ném ánh nhìn lạnh lẽo về phía con bé. Chúng tôi đang nói chuyện với mẹ cháu, con nít không có quyền xen vào. Rồi ông quay sang tôi, ánh mắt chứa đầy sự kiên quyết. An Nhã Chi, nghĩ đến tình nghĩa 13 năm làm dâu,
Tôi mong cô hiểu cho hoàn cảnh của chúng tôi. Tôi đứng yên nhìn hai người, môi khẽ nhếch lên thành một nụ cười nhàn nhạt, rồi chậm rãi cất giọng. Vậy ra, ông bà sớm đã biết chuyện giữa Hạo Trình và Liễu Mộng rồi. Lời tôi vừa buông xuống, không khí lập tức đóng băng. Hai người nhìn nhau, ánh mắt lóe lên sự hoảng hốt và bối rối, chẳng ai đáp lời. Nhìn cảnh đó, Thiên Di khẽ rùng mình, vẻ mặt không còn giận dữ mà chỉ còn lại nỗi ghê sợ sâu sắc. Ông bà nội, cháu luôn tôn trọng và kính yêu ông bà. Ông bà vẫn dạy cháu đạo lý, dạy cháu liêm sỉ. Vậy mà, chính ông bà cũng chẳng biết xấu hổ là gì. Con danh chết tiệt, mày vừa nói gì? Muốn ăn đòn phải không? Mẹ chồng tôi gào lên, lao về phía Thiên Di, định ra tay. Tôi lập tức bước lên một bước, chắn trước con bé. Tại sao bà muốn đánh nó? Nó nói sai chỗ nào? Tôi nhìn thẳng vào mắt bà, ánh nhìn sắc như băng giá. Bà ta liếc tôi, rồi lại nhìn Thiên Di đang được tôi che chở phía sau, cuối cùng hừ lạnh một tiếng, giọng đầy châm chọc. Hay thật, con trai tôi vừa chết chưa được bao lâu, các người đã chẳng coi ai ra gì nữa rồi. Nói rồi, bà ta bước nhanh đến trước di ảnh của Lục Hạo Trình, ngã quỵ xuống, khóc lóc thảm thiết như thể mình là người chịu oan uổng nhất thế gian. Con ơi là con chết sớm quá. Vợ con với con bé đó bắt nạt bố mẹ con. Mẹ chỉ muốn giữ lại huyết mạch của con thôi, thế mà chúng nó cũng không để yên cho mẹ. Người thân ngồi xung quanh lặng lẽ nhìn cảnh tượng ấy. Có người lắc đầu ngao ngán, có người quay đi vì xấu hổ thay, cũng có người không ngần ngại giơ điện thoại lên quay lại toàn bộ quá trình. Tôi siết tay con gái chặt hơn, cảm nhận được hơi ấm và sự run rẩy của con bé. Tôi nhẹ nhàng cúi đầu, vuốt tóc nó, dịu dàng nói: Thiên Di ngoan, để mẹ quyết định. Mẹ đã có quyết định của riêng mình rồi. Con bé ngẩng đầu lên nhìn tôi, cuối cùng cũng gật đầu thật khẽ. Tôi quay lại, đối diện với ánh mắt của bố mẹ chồng, rồi dừng lại trước mặt Liễu Mộng. Các người muốn công ty mà Lục Hạo Trình để lại đúng không? Mẹ chồng tôi lập tức lên tiếng, không giấu nổi sự hăm hở. Liễu Mộng từng làm việc ở đó, cô ấy hiểu rõ cách điều hành. Tôi nói thẳng, công ty đó ban đầu là do hai người cùng lập, nhưng sau khi kết hôn, cô đã rút lui rồi. Vậy nên, về bản chất, đó là tài sản riêng của con trai tôi. Tôi gật đầu, ánh mắt vẫn không rời bà ta. Ngay cả chi tiết đó bà cũng nắm rõ, hóa ra mọi chuyện đã được sắp đặt từ lâu rồi. Các người biết rõ chuyện giữa cô ta và con trai bà, vẫn giả vờ không hay biết, cùng nhau lừa tôi. Phải rồi, bà nói nốt đi, căn nhà kia cũng là do anh ta đứng tên bố mẹ đúng không? Có vẻ như mọi toan tính đã được lên kế hoạch kỹ lưỡng rồi. Khuôn mặt mẹ chồng tôi khựng lại trong chớp mắt, rồi vội ho khan một tiếng, cố che giấu sự bối rối, không nói thêm được gì. Liễu Mộng không dám đối diện với ánh mắt của tôi, lặng lẽ quay sang ra hiệu cho người đàn ông mặc vest đứng cạnh mình. Anh qua nói với cô ấy đi, cô ta thì thầm. Vị luật sư đó rõ ràng cũng thấy không thoải mái, nhưng vẫn cố giữ vẻ nghiêm túc tiến đến gần tôi, mở lời. Nếu cô đồng ý từ bỏ quyền thừa kế, xin hãy ký vào văn bản này. Trong đó có thỏa thuận cam kết không truy cứu thêm bất kỳ điều gì liên quan đến tài sản của Lục Hạo Trình. Tôi dõi mắt nhìn cả bọn họ một lượt, rồi bình tĩnh gật đầu. Được, nếu đây là kết quả mà các người mong muốn, tôi sẽ đồng ý. Mẹ! Lục Thiên Di gần như gào lên, không thể tin nổi những gì mình vừa nghe. Ánh mắt con bé ngập tràn nỗi thất vọng, như thể cả thế giới vừa sụp đổ trước mắt. Những người xung quanh cũng bắt đầu xôn xao. Trong khi đó, bố mẹ chồng tôi thì ánh mắt đầy hân hoan. Mẹ chồng còn mừng rỡ đến mức nở nụ cười rạng rỡ. Thật sao? Tốt quá rồi. Đã nói rồi thì đừng có đổi ý đấy nhé. Còn Liễu Mộng và luật sư của cô ta thì khựng người trong chốc lát. Họ không ngờ tôi lại đồng ý nhanh đến thế. Vì vậy cả hai đều nhìn tôi đầy cảnh giác, như sợ rằng đây chỉ là màn dạo đầu cho một kế hoạch trả thù nào đó. Liễu Mộng dè dặt hỏi. Cô, có điều kiện gì không? Tất nhiên là có, tôi gật đầu, ngữ điệu chậm rãi nhưng sắc lạnh. Từ nay về sau, tôi và Thiên Di không còn bất kỳ liên hệ nào với nhà họ Lục. Các người cũng đừng bao giờ tìm đến chúng tôi nữa. Tôi quay sang nhìn con gái, nhẹ giọng hỏi. Con sẽ sống với mẹ, có được không? Thiên Di nhìn tôi, ánh mắt xen lẫn cả giận dữ lẫn đau lòng. Mẹ, con sẽ sống với mẹ. Nhưng tiền của ba không thể để rơi vào tay con hồ ly tinh đó. Mẹ đừng yếu đuối như vậy nữa được không? Mạnh mẽ lên. Cho dù có phải ăn cháo sống qua ngày, con cũng không muốn nhìn thấy họ được lợi. Cùng lắm thì mọi người cùng chết. Lời nói của con bé như một tiếng sét đánh ngang, khiến mẹ chồng tôi lập tức bùng nổ. Con danh thối tha, mày lặp lại lần nữa xem. Tao đã nói rồi, sinh con gái đúng là chẳng ra gì. Tôi nhìn con, trong mắt tràn đầy tự hào. Giây phút ấy, tôi như thấy lại chính mình của những năm về trước, một cô gái lương thiện, nóng nảy, thẳng thắn và chẳng bao giờ biết cúi đầu. Trong lòng tôi vừa mềm lại, vừa đau nhói. Tôi nhẹ giọng. Con gái à, coi như vì mẹ đi. Ba con đã không còn yêu thương mẹ con mình. Thậm chí đến phút cuối còn chỉ muốn dành hết tài sản cho người khác. Ông bà nội của con cũng chẳng khá hơn. Nếu đã như vậy, chúng ta còn tranh giành làm gì?
Đôi mắt Thiên Di hoe đỏ, giọng nghèn nghẹn. Mẹ có thể không cần tiền của ba, nhưng nếu đã thấy nó dơ bẩn thì mình đem quyên góp hết đi, tuyệt đối không để cho con hồ ly kia được một xu nào. Đồ mất dạy. Bố chồng tôi giận dữ rút gậy chống ra, giơ lên định đánh Thiên Di. Tôi lập tức bước lên, che chắn cho con bé. Bốp, âm thanh rợn người vang lên khi đầu gậy nện thẳng vào lưng tôi. Cơn đau buốt xộc thẳng lên sống lưng khiến tôi khựng lại trong giây lát, nhưng vẫn giữ chặt vai con gái không để nó bị tổn thương. Cô, bố chồng tôi sững sờ nhìn tôi không chớp mắt. Tôi mím môi, giọng nghẹn lại. Đánh cũng đánh rồi, mắng cũng mắng rồi. Các người muốn công ty đúng không? Tôi nhường, thế đã đủ chưa? Tôi rít từng chữ thấm đẫm tủi nhục. Lục Hạo Trình phản bội tôi, các người đồng lõa với anh ta lừa gạt tôi. Giờ anh ta chết rồi, các người lại hợp sức chèn ép mẹ con tôi. Tôi từ bỏ là được chứ? Tôi nhìn thẳng vào vị luật sư đang bối rối, giọng bình tĩnh đến đáng sợ. Tôi sẽ ký vào thỏa thuận. Sau đó, tôi quay sang nhìn đám người thân đang xôn xao, cùng những kẻ đang giơ điện thoại quay lại cảnh tượng này. Mọi người làm chứng nhé. Từ nay về sau, tôi và con gái sẽ không còn bất kỳ mối liên hệ nào với nhà họ Lục. Việc chăm sóc ông bà Lục, tôi cũng nhường lại cho cô Liễu Mộng đây. Liễu Mộng nghe đến đó, sắc mặt lập tức trở nên tái nhợt. Cô ta cúi gằm mặt, không dám phản bác lấy một câu. Bố mẹ chồng tôi thì cười tươi rói rói, vui mừng nhìn tôi ký tên lên văn bản từ bỏ quyền thừa kế. Một vài người trẻ trong đám đông không nhịn được lên tiếng. Chị dâu, chị tự làm khổ mình làm gì vậy? Đúng rồi đấy, sao chị ngốc thế? Cái này chẳng phải để người ta hưởng hết rồi còn gì. Chị phải nghĩ cho con gái chứ, đừng yếu đuối mãi như vậy. Thôi nào, mọi người không thấy hai ông bà kia đang ép chị ấy đến đường cùng sao? Thiên Di không nhịn được nữa, siết chặt tay tôi, vừa khóc vừa gào lên. Mẹ, đừng ngốc như vậy nữa có được không? Đừng để họ được lợi. Tôi dịu dàng vuốt tóc con bé, giọng thật khẽ. Ngoan, từ giờ chúng ta cắt đứt với họ, coi như không còn ông bà nội nữa. Nếu con còn thương mẹ, thì vì mẹ mà đừng bao giờ dính líu đến họ nữa, được không? Nghe vậy, Thiên Di chỉ im lặng, nhưng ánh mắt con bé khi nhìn về phía Liễu Mộng, chất chứa toàn bộ nỗi căm hận và khinh bỉ không giấu giếm. Ký xong thỏa thuận, tôi nắm tay Lục Thiên Di, thẳng lưng rời khỏi nơi đó, bỏ lại sau lưng tất cả ánh nhìn dò xét, khinh bỉ lẫn thương hại. Một số người đã quay lại toàn bộ sự việc, đăng tải lên mạng xã hội, lập tức khiến dư luận bùng nổ. Có người phẫn nộ thay tôi, trách tôi quá nhu nhược. Có người lại mỉa mai gọi tôi là thánh mẫu vĩ đại, sẵn sàng dâng trọn mọi thứ cho kẻ thứ ba. Nhưng cũng không ít người quay sang công kích Liễu Mộng và bố mẹ chồng cũ của tôi, chỉ trích họ trơ trẽn, tham lam và vô liêm sỉ. Mặc cho con gái giận dỗi trong một thời gian ngắn, tôi vẫn bình thản lên video tuyên bố, từ hôm nay, tôi và con gái sẽ sang nước ngoài định cư. Nhà họ Lục, xin lỗi, tôi không còn ràng buộc nào nữa. Tôi chẳng quan tâm thiên hạ nghĩ gì, càng không bận tâm những lời xỉa xói. Tôi dẫn Thiên Di rời khỏi đất nước này, nhờ sự hỗ trợ từ anh trai mà mở được một công ty nhỏ, mua một căn hộ vừa đủ sống và bắt đầu lại tất cả từ con số 0. Thời gian trôi qua, con gái tôi cũng dần nguôi ngoai. Từ chỗ giận mẹ không tranh đấu, nó đã học cách hiểu, cảm thông và tha thứ. Mẹ con tôi sống những ngày yên ổn, bình lặng, cho đến khi cuộc gọi ấy phá vỡ tất cả. Con đàn bà thối tha, cô dám chơi tôi một vố như vậy. Tiếng hét điên cuồng vang lên trong điện thoại, gào thét đến mức màng nhĩ tôi rung lên từng đợt. Tôi nghe xong liền bật cười, giọng đầy trào phúng. Ồ, chẳng phải anh chết rồi sao, Lục Hạo Trình? Người chết còn biết gọi điện à? Quả là một kỳ tích. Bên kia lập tức vang lên tiếng gào giận dữ. Tại sao cô dám rút sạch quyền điều hành công ty? Không chỉ chuyển hết tài sản, cô còn lấy danh nghĩa công ty để vay một khoản tiền lớn. Cô điên rồi hả? Tôi lạnh nhạt nhếch môi. Công ty đó vốn là do tôi đầu tư. Tôi muốn rút vốn thì rút, muốn vay thì vay. Tôi có quyền. Người tình đầu của anh không phải muốn nó lắm sao? Tôi đã nhường lại rồi đấy. Chẳng lẽ thế còn chưa đủ à? Cô, vậy tiền vay đâu rồi? Cô đã làm gì với nó? Cô dẫn con gái tôi đi đâu? Hạo Trình hét lên trong tuyệt vọng. Tôi bình thản mở máy tính, xem qua camera giám sát, thấy bố mẹ chồng cũ đang làm loạn trước căn nhà cũ của tôi, nơi mà họ không hề biết đã được tôi âm thầm bán đi từ lâu. Chủ mới chưa chuyển vào, còn họ thì cứ tưởng mình còn gây được sức ép. Tôi khẽ cười, giọng nhẹ như tơ nhưng lạnh như băng. Chuyện tiền à? Xin lỗi, đó là bí mật. Còn tôi và con gái anh chắc chắn đang sống ở một nơi anh không bao giờ tìm được. Cô, con đàn bà đê tiện, cô làm vậy là phạm pháp. Cô không sợ tôi báo công an à? Tôi bật cười khanh khách. Vậy thì đi báo đi, nhưng nhớ kỹ một điều, giờ anh đã là người chết. Muốn hồi sinh không? Cứ việc ra mặt. Tôi sẵn sàng mời truyền thông đến đưa tin đặc biệt, người chết sống lại tố cáo vợ cũ, tiêu đề hấp dẫn lắm đúng không? Bên kia im lặng. Một lúc sau, giọng Lục Hạo Trình trở nên trầm thấp. Hóa ra, cô đã biết hết mọi chuyện từ trước rồi đúng không?
Tôi nhớn mày, giọng vô tội. Biết gì cơ? Tôi không hiểu anh đang nói gì. Còn giả vờ. Cô biết kế hoạch của tôi. Cô cố tình nhường công ty cho Liễu Mộng, mặc kệ bố mẹ tôi phản đối. Còn mời bao nhiêu người đến dự tang lễ. Tôi đã dặn tổ chức đơn giản, cô lại làm thành đại sự. Cô cố ý kéo mọi người vào để làm rối loạn kế hoạch. Tôi nghe hắn vạch trần từng bước đi của mình, vẫn giữ vẻ thản nhiên, thậm chí còn cố tình ngây ngô. Anh chết rồi, tôi không tổ chức đàng hoàng thì còn là vợ nữa sao? Làm tang lễ lớn cho chồng mà cũng bị trách. Con, đàn, bà, hắn nghiến răng ken két. Tôi cười nhạt. Còn biết tôi là vợ anh à? Sao lúc giả chết để cướp tài sản lại quên mất vậy? À đúng rồi, nếu tôi đoán không sai, anh vốn không định lộ cái chết sớm như vậy đúng không? Bởi còn bận chuyển hết tiền của tôi đi. Tiếc là tôi phát hiện trước. Cô đang nói cái gì? Giọng Lục Hạo Trình bỗng chốc trở nên run rẩy, rõ ràng đã bắt đầu chột dạ. Tôi nhếch môi, từng lời từng chữ rơi ra lạnh lẽo. Nếu không phải vì tôi cần kiểm tra tài khoản để chuẩn bị đầu tư, thì cũng chẳng phát hiện được số tiền của mình đã bị âm thầm chuyển đi. May mắn là tôi nhận ra kịp, phong tỏa hết tài sản đúng lúc. Cũng may, tôi đã thuê người điều tra anh, nếu không, tôi nào biết được bất ngờ mà anh định dành tặng tôi chính là một cái chết giả đầy tinh vi. Tôi mỉm cười, giọng nhẹ nhàng như đang kể chuyện bên tách trà. Nếu không phải tôi nói rằng mình đã lập di chúc để lại toàn bộ tài sản cho ba mẹ ruột, thì chắc gì anh đã chịu diễn vở kịch đó. Anh diễn cái chết của mình không phải vì tuyệt vọng, mà vì chết tâm với khoản tiền chẳng thể cướp được nữa. Đầu dây bên kia im lặng một thoáng, rồi vang lên tiếng cười lạnh thấu xương. Thế mà cô còn bày ra tang lễ linh đình như vậy, đúng là biết hành hạ người khác. Tôi khẽ cười, ánh mắt nhìn màn hình máy tính đang hiện rõ hình ảnh hai bóng người già nua đang dán giấy kiện cáo trước cổng căn nhà cũ. Tôi chẳng còn lựa chọn nào khác. Anh giả chết, tôi phải đánh lạc hướng dư luận, đồng thời chặn đường lui của anh. Nếu không, anh vay tiền loạn lên rồi đổ hết nợ sang đầu tôi thì sao? Tôi không rảnh đi gánh hậu quả thay anh. Rồi tôi dừng lại, nhẹ giọng bổ sung một câu. Mà cũng nhờ cái tin Liễu Mộng mang thai con trai mà bố mẹ anh mới gấp gáp đuổi tôi ra khỏi cuộc đời anh. Kế hoạch của các người thật chỉnh chu. Đồ đàn bà ác độc. Hạo Trình gầm lên, nghiến răng như muốn nuốt sống tôi qua điện thoại. Tôi với cô, không xong đâu. Tôi bật ra một tiếng cười mỉa. Tôi đã nhường công ty rồi, anh còn muốn gì nữa? Anh, một người đến cả con gái ruột cũng không thèm nhận, lấy tư cách gì mà đến tìm tôi tính sổ? Con gái à? Ha ha ha. Tiếng cười mèo mó vang lên, không giấu nổi sự điên cuồng trong đó. Cô biết tôi chỉ cần con trai, thế mà cô lại sinh cho tôi một đứa con gái, còn nhất quyết không đẻ thêm. Cô định đoạn tuyệt dòng dõi họ Lục sao? Đứa con gái đó, để cô nuôi là đúng rồi. Giờ thì hắn không còn che giấu nữa, từng câu từng chữ đều bộc lộ sự ích kỷ và lạnh lẽo đến tàn nhẫn. Liễu Mộng vẫn tốt hơn cô nhiều. Cô ấy sẵn sàng sinh con trai cho tôi, đương nhiên tôi phải bảo vệ cô ấy. Tôi giao công ty cho cô ấy. Có gì sai? Công ty cô đầu tư thì sao? Tôi mới là chủ. Còn cô trong mắt tôi chưa bao giờ đáng một xu. Tôi bật cười lạnh. Thế thì anh còn gọi cho tôi làm gì? Về mà chăm sóc người tình đi, cô ta bụng cũng to lắm rồi. Cần người ở bên quan tâm lắm đấy. Tôi đang định dập máy thì giọng hắn vội vàng vang lên. Khoan đã, chúng ta vẫn chưa ly hôn. Tôi nhớn mày, cuối cùng thì hắn cũng để lộ mục đích thật sự. Thì sao? Anh không chết rồi à? Tôi chẳng cần ly hôn với người đã chết. Hôn nhân này, tự động vô hiệu. Cô, đừng có nói nhảm. Hắn gào lên, giọng đầy cam phẫn. Tôi cần tiền. Là vợ tôi, cô có nghĩa vụ trả nợ thay tôi. Cô không trả, tôi sẽ bán căn nhà của cô. Tôi mỉm cười, giọng nhẹ như gió thoảng. Anh khỏi mất công. Căn nhà ở trong nước, tôi bán lâu rồi. Tôi nhấn mở camera, nhìn thấy bố mẹ chồng cũ vẫn còn đang dán đơn tố cáo trước cánh cổng căn nhà đã được sang tên. Bảo họ đừng tốn công nữa. Cô bán rồi. Giọng hắn như vỡ toang vì sốc. Đúng, đó là tài sản tôi có trước khi kết hôn, tôi toàn quyền định đoạt. Anh quên rồi à? Chính anh cũng từng ép tôi ký thỏa thuận từ bỏ quyền thừa kế tại đám tang của anh còn gì. Tôi cười toe toét, nhưng trong mắt chẳng còn chút tình cảm nào. Đồ đàn bà đê tiện, cô đang ở đâu? Tôi phải giết chết cô. Lục Hạo Trình hét lên điên loạn, không khác gì kẻ mất trí. Anh đoán xem, tôi cười khẩy, rồi thản nhiên cúp máy, lập tức chặn số. Dù đã định cư nước ngoài, tôi vẫn không ngừng theo dõi tin tức trong nước, đặc biệt là về nhà họ Lục. Vì khoản vay khổng lồ, Lục Hạo Trình rơi vào thế kẹt. Càng cay đắng hơn, hắn từng công bố cái chết của mình nên giờ chẳng dám mặt dày đi mượn tiền bạn bè. Một kẻ sĩ diện như hắn, giờ chỉ có thể tự ôm lấy vũng bùn mình tạo ra. Tôi hiểu rất rõ Lục Hạo Trình là kẻ sĩ diện đến mức nào. Với hắn, mất mặt còn đáng sợ hơn phá sản. Dù có gan vác mặt ra ngoài, chỉ cần một người từng dự tang lễ giả kia nhận ra, toàn bộ màn kịch hắn dựng lên để lừa tôi sẽ sụp đổ.
Khi ấy, chẳng những không vay được tiền mà còn phải hứng lấy đủ loại ánh mắt khinh bỉ và phỉ nhổ. Vì thế, hắn chọn cách trốn tránh, không dám cầu cứu ai. Theo báo cáo mới nhất từ thám tử Tư tôi thuê, tình hình của Hạo Trình và gia đình hắn đang ở mức báo động. Công ty thì không có đường cứu, tiền cũng cạn kiệt, thế nhưng thay vì thú nhận, hắn lại giấu nhẹ mọi chuyện với Liễu Mộng. Lặng lẽ, hắn đổi tên người đại diện pháp luật của công ty sang cô ta, giữ lại căn nhà vừa trả góp xong, mong rằng ít nhất còn giữ được một chút vỏ bọc. Chẳng bao lâu sau, Liễu Mộng phát hiện ra sự thật. Khi đã chính thức đứng tên công ty, cô ta mới thấy rõ một mớ hỗn độn đang đổ ập vào mình, công ty nợ chồng nợ, không mối quan hệ, không nguồn lực, không đường xoay chuyển. Cuối cùng, không còn lựa chọn nào khác, cô ta đành phải để công ty tuyên bố phá sản. Giấc mộng làm bà chủ của Liễu Mộng vỡ tan như bong bóng. Cô ta ngày nào cũng khóc lóc vật vã, không còn dáng vẻ dịu dàng ngọt ngào từng dùng để lấy lòng Hạo Trình. Theo lời thám tử, họ thường xuyên cãi nhau, ngày càng gay gắt. Nhưng tôi thừa hiểu, vấn đề của họ không chỉ nằm ở chuyện công ty. Liễu Mộng không ngu, cô ta biết rõ mình bị lợi dụng. Vì từng chết ở thành phố A, Hạo Trình buộc phải đưa Liễu Mộng rời khỏi đó, chuyển sang thành phố khác, bắt đầu lại từ đầu. Điều này cũng có nghĩa, mọi mối quan hệ, mọi uy tín, toàn bộ đều phải xây lại từ con số 0. Họ không thể đăng ký kết hôn, bởi tôi và Hạo Trình vẫn còn là vợ chồng hợp pháp, cũng không đủ tiền ra nước ngoài làm thủ tục hợp pháp hóa. Cuối cùng chỉ có thể chụp vài bức ảnh cưới, rồi tự ảo tưởng rằng mình đã là vợ chồng. Nhưng Lục Hạo Trình thì chưa bao giờ từ bỏ giấc mơ làm ông chủ. Hắn lập một công ty mới, tiếp tục vẽ nên giấc mộng làm giàu lần thứ hai. Điều khiến tôi không ngờ tới là, lần này, hắn lại nhắm vào con gái tôi. Khi Lục Thiên Di nhận được cuộc gọi từ Lục Hạo Trình, con bé bình tĩnh đến lạ thường. Nó còn chủ động bật loa ngoài, đưa điện thoại cho tôi, như thể muốn tôi nghe rõ mọi lời hắn nói. Thiên Di, ba có nỗi khổ riêng. Ba phải giả chết là để bảo vệ mẹ con. Con phải tin ba. Ba thật sự rất yêu hai mẹ con. Giọng hắn vang lên từ đầu dây bên kia, cố gắng pha chút tủi thân, chút yếu đuối quen thuộc. Thật sao? Vậy thì vì sao phải giả chết? Thiên Di hỏi, giọng không hề run, ánh mắt sắc như dao cạo. Là để bảo vệ mẹ con. Hắn lập tức phụ họa. Mẹ con nợ rất nhiều tiền, chủ nợ tìm đến tận nhà. Ba không còn cách nào khác ngoài việc đó. Giờ ba và ông bà nội sống cực khổ lắm. Lời nói mang đầy kịch bản của một vở cải lương lỗi thời. Vậy ba biết con đang ở đâu không? Nếu thật sự yêu mẹ con như vậy, sao ba lại không biết chỗ con đang sống? Bên kia rơi vào im lặng vài giây, rồi hắn tìm lý do. Vì mẹ con giận ba, không chịu nói địa chỉ. Thiên Di liếc mắt, khóe môi cong lên đầy chán ghét. Vậy để con hỏi một câu nữa, giữa con và dì Liễu Mộng, ai quan trọng hơn? Dù sao cô ta cũng đang mang thai con trai của ba rồi đấy. Hắn lập tức lắp bắp. Con đang nói gì vậy? Dù tuổi còn nhỏ, nhưng Lục Thiên Di đã sớm hiểu hết những gì nhà họ Lục đã làm với mẹ con tôi. Con bé lạnh giọng hỏi lại, đôi mắt ánh lên vẻ cương quyết. Tôi hỏi lại lần nữa, giữa mẹ con tôi và dì Liễu Mộng, ai quan trọng hơn? Giọng Lục Hạo Trình trở nên lúng túng rõ rệt, cố vớt vát. Tất nhiên là mẹ con rồi. Chuyện với Liễu Mộng chỉ là để đánh lừa người ngoài thôi. Thiên Di không hề dao động, đáp dứt khoát. Vậy thì bảo dì Liễu Mộng phá thai đi, rồi tôi sẽ nói cho ông biết chúng tôi đang ở đâu. Con nói cái gì cơ? Giọng Hạo Trình bắt đầu gắt lên, không còn giữ nổi vẻ hiền hòa giả tạo nữa. Chúng ta đang nói chuyện nghiêm túc mà. Con đừng có quậy phá nữa có được không? Mẹ con đã gây chuyện rồi. Giờ con cũng vậy. Ba nuôi con bao nhiêu năm trời đấy. Thấy hắn dần mất kiên nhẫn, Thiên Di chẳng buồn đóng vai đứa con ngây thơ nữa. Giọng con bé lạnh đi, gương mặt không cảm xúc. Ông khỏi cần diễn nữa. Hôm ông gọi cho mẹ, tôi ngồi ngay bên cạnh. Nghe hết rồi. Chỉ một câu đó, như lưỡi dao cứa thẳng vào lớp mặt nạ mà Hạo Trình dựng lên. Đầu dây bên kia hoàn toàn im lặng. Sau vài giây chết lặng, tiếng tút kéo dài vang lên, hắn cúp máy, không buồn giải thích thêm một lời nào. Từ khoảnh khắc đó, tôi biết, con gái tôi đã hoàn toàn chết tâm với cha nó. Thiên Di nhào vào lòng tôi, òa khóc nức nở, nước mắt tuôn xối xả như muốn rửa sạch mọi tàn tích mà người đàn ông ấy để lại. Tôi ôm chặt lấy con, tay vỗ nhẹ lưng con bé, mãi mới có thể dỗ nó bình tĩnh lại. Nhìn gương mặt con bé ướt đẫm nước mắt, tôi biết rõ, từ giây phút này, tôi không cần phải nhân nhượng hay mềm lòng với nhà họ Lục thêm một giây phút nào nữa. Vài ngày sau, thám tử Tư tiếp tục gửi tin về. Biết không thể moi được gì từ Thiên Di, Hạo Trình quyết định bán căn nhà vừa trả góp xong để lấy vốn làm ăn lần nữa. Nhưng hắn lại quên mất một điều, tôi chưa bao giờ để người như hắn được tọa nguyện. Tôi lập tức liên hệ với một phóng viên uy tín, cung cấp toàn bộ chứng cứ và chi tiết chân thực nhất về màn kịch giả chết lừa vợ trắng trợn của hắn. Ngay khi nghe đến cụm từ người vợ thánh mẫu từ bỏ tài sản cho Tiểu Tam, hóa ra chỉ là cú lật mặt ngoạn mục. Giới truyền thông lập tức lao vào điều tra. Họ lần theo những manh mối tôi cung cấp và không bao lâu sau,
sự thật bẩn thỉu ấy bị phanh phui trước ánh sáng. Cái tên Lục Hạo Trình nhanh chóng trở thành từ khóa nóng trên mạng xã hội. Tin tức về hắn leo thẳng lên top tìm kiếm, gây chấn động khắp các diễn đàn. Cú twist ấy khiến dân mạng bùng nổ phẫn nộ. Họ cảm thấy bị xúc phạm, bị lừa dối bởi một màn kịch tinh vi mà hắn dựng nên. Phẫn nộ lan ra như một hiệu ứng dây chuyền. Trước tiên là cha mẹ của Hạo Trình bị tấn công dữ dội. Cư dân mạng chỉ trích họ đã cùng con trai thông đồng dối trá, không biết liêm sỉ. Tiếp đó, cộng đồng mạng lật ra được tên vị bác sĩ đã ký giấy chứng tử giả cho Hạo Trình. Người đó bị tố cáo nhận hối lộ, thiếu y đức và chẳng bao lâu sau bị bệnh viện sa thải. Tất nhiên, người tình đầu, Liễu Mộng cũng không thoát khỏi cơn phẫn nộ của dư luận. Cô ta bị công kích mạng lần nữa, đến mức hoảng loạn, phải trốn trong nhà, không dám ra đường, thậm chí hủy luôn cả lịch khám thai. Dưới áp lực nặng nề, cuối cùng Hạo Trình không chịu nổi nữa. Hắn quyết định livestream, một lần nữa đóng vai nạn nhân, buông lời vu cáo chính tôi mới là kẻ rút ruột công ty, vay tiền rồi bỏ trốn ra nước ngoài. Nhưng lần này thì khác, dân mạng không còn tin hắn nữa. Bởi ngay từ đầu, người sai là hắn. Hắn là kẻ mở màn cho tất cả, là người dối trá trước. Không ngờ rằng chính buổi livestream đó lại trở thành cú bóp cò thứ hai, lần này là bóp cò cho sự tự hủy. Người xem bắt đầu sâu chuỗi lại mọi sự kiện, lật lại bằng chứng và phát hiện Lục Hạo Trình biết rõ công ty bị rút vốn từ trước khi chuyển pháp nhân sang tên Liễu Mộng, nghĩa là hắn cố tình đẩy cô ta ra làm bia đỡ đạn. Sau khi thông tin được xác thực và lan truyền khắp các nền tảng mạng xã hội, hàng loạt người đã gọi điện cho Liễu Mộng, thậm chí không ngừng gắn thẻ cô ta trên các bài viết, khuyên cô hãy nhanh chóng bỏ trốn. Ai cũng nhìn thấy rõ, cô đã trở thành quân cờ của một gã đàn ông ích kỷ, chỉ biết lợi dụng người khác để phục vụ tham vọng cá nhân. Có vẻ như Liễu Mộng cũng đã thức tỉnh. Nhân lúc Lục Hạo Trình không chú ý, cô ta lặng lẽ biến mất. Trước khi rời đi, còn không quên tiện tay chuyển sạch toàn bộ số tiền hắn vừa bán nhà gom được. Khi phát hiện tiền biến mất, Hạo Trình như phát điên. Hắn điên cuồng lùng sục khắp nơi để tìm cô ta, vừa đi vừa gào thét như dã thú bị dồn đến đường cùng. Cuối cùng, hắn cũng tìm được Liễu Mộng tại một bệnh viện tư nhân, nhưng lúc ấy, cô ta vừa mới hoàn thành thủ thuật phá thai. Trong cơn thịnh nộ đến mụ mị, Hạo Trình không kìm chế được nữa. Hắn lao vào, cướp lấy con dao mổ trong tay bác sĩ, đâm liên tiếp vào người Liễu Mộng, người phụ nữ đang mang giọt máu của hắn. Thám tử tư tôi thuê đã nhanh chóng gửi đoạn video từ hiện trường. Trong clip, khung cảnh hỗn loạn đến nghẹt thở, y tá la hét, bác sĩ hoảng loạn, mọi người xung quanh cố gắng ngăn cản nhưng không ai dám lại gần tên điên tay cầm dao. Khuôn mặt Lục Hạo Trình méo mó vì giận dữ, hắn gào lên điên loạn trong lúc ra tay. Dám lấy tiền của tao, con đàn bà hám tiền, mày chỉ nhắm vào tiền của tao thôi, tao phải giết mày, con tiện nhân chết tiệt. Ngay cả khi bị cảnh sát khống chế, trói chặt hai tay, hắn vẫn không ngừng rủa xả, ánh mắt đỏ ngầu đầy oán độc. Tin tức về vụ án mạng lập tức chấn động dư luận. Khi biết hung thủ là kẻ từng chết rồi bất ngờ sống lại, cộng đồng mạng càng phẫn nộ hơn. Cha của Lục Hạo Trình, người từng bênh vực hắn bằng mọi giá, sau khi nghe tin con trai giết người, sốc đến mức lên cơn đau tim, chết ngay tại chỗ. Mẹ hắn thì ngất xỉu, phải nhập viện cấp cứu, từ đó sức khỏe suy sụp hẳn. Cuối cùng, Lục Hạo Trình bị kết án tử hình vì tội giết người có chủ đích. Tôi đã đắn đo rất lâu, và rồi, tôi quyết định quay về nước, chỉ để gặp hắn đúng một lần cuối, không phải vì tôi còn điều gì vương vấn, mà chỉ muốn kết thúc mọi thứ tận mắt. Ngược lại, Lục Thiên Di thì dứt khoát từ chối. Con bé nhìn tôi, giọng kiên định. Bố con đã chết trong tang lễ hôm ấy rồi, không cần gặp lại nữa. Dù lúc đó bố đi rất nhanh, nhưng ít ra còn chưa xa lạ như bây giờ. Tôi nghe xong, lặng người một lúc, rồi khẽ gật đầu. Tôi hiểu, trong lòng con bé, người đàn ông ấy giờ chẳng khác gì một cái bóng tối độc hại cần phải xóa bỏ. Tại trại giam, tôi gặp lại Lục Hạo Trình. Hắn tiều tụy không thể tả, mắt hõm sâu, da xám xịt, dáng người gầy rộc như thể đã bị rút cạn sinh khí. Vừa thấy tôi, hắn liền lao lên tấm kính chắn dày giữa hai bên, như muốn xuyên qua mà tóm lấy tôi. Đều là do con tiện nhân như cô hại tôi. Hắn gào lên, mắt đỏ như máu. Cô còn dám đến gặp tôi à? Nếu không vì cô, tôi đâu đến nông nỗi này. Cô nhiều tiền thế, chia cho tôi một nửa thì chết ai? Tôi là chồng cô không nên trả nợ thay tôi à? Nếu cô biết điều, thì tôi đã không thế này rồi. Tôi chỉ nhìn hắn, thấy trong mắt mình chẳng còn chút cảm xúc nào. Thay vào đó, là một sự trống rỗng lạnh lẽo. À, ra là tất cả đều tại tôi. Tôi nhếch môi. Hừ, còn gì nữa? Ban đầu tôi theo đuổi cô chỉ vì cô có tiền thôi. Nếu cô nghèo, thì trong mắt tôi cô chẳng là gì cả. Cô có lỗi với tôi, vì cô là vợ, cô phải giúp tôi vượt qua khó khăn. Tôi bật cười lạnh, giọng hắn như con thú đói, lý lẽ méo mó, nhưng vẫn gân cổ đổ hết trách nhiệm cho người khác. Tôi nhìn hắn, nhẹ giọng. Nếu ngày đó anh dám đối mặt với sự thật, chọn cách ly hôn văn minh, tôi sẽ tôn trọng anh. Nhưng không, anh toan giết tôi, cướp tài sản,
rồi dựng nên một màn kịch ghê tởm. Anh tự biến mình thành kẻ thù của tôi. Lục Hạo Trình cúi đầu, im lặng thật lâu, rồi đột nhiên hỏi, giọng nhỏ đến khó tin. Nếu lúc đó, tôi chọn ly hôn tử tế, cô có chia cho tôi một nửa không? Nghe vậy, tôi chỉ cười khẩy, lật cả mắt, không buồn đáp lại. Không phải vì câu hỏi ấy khó, mà bởi nó quá muộn. Tôi đứng dậy, quay lưng rời đi, mặc kệ tiếng gào đuổi theo sau. An Nhã Chi, cô không được bỏ đi. Cô nợ tôi hận cô. Ra khỏi trại giam, Lục Thiên Di đã đợi sẵn trong xe. Thấy tôi bước ra, con bé nghiêng đầu nhìn, rồi hỏi bằng giọng dịu dàng. Mẹ, con đói rồi. Trưa mình ăn gì vậy? Tôi ngẩng đầu, nhìn lên bầu trời xanh cao vời vợi. Gió thổi nhẹ, không khí trong lành và yên tĩnh đến lạ. Tôi hít một hơi thật sâu, như đang hít lấy sự sống mới mẻ sau cơn giông dài mỏi mệt. Rồi tôi quay sang con gái, khẽ mỉm cười. Đi thôi, mình đi ăn lẩu nhé. Chuyện đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã nghe chuyện trên kênh Ngôn Tình Mỗi Ngày. Hẹn gặp lại bạn ở những câu chuyện tiếp theo.